tháng 3 năm 2023, Quốc hội bầu Võ Văn Thưởng làm Chủ tịch nước. Chỉ một năm sau, Quốc hội bãi nhiệm ông Thưởng. Đến tháng 5, Đại tướng Công an Tô Lâm được bầu làm Chủ tịch nước. 5 tháng sau, chức Chủ tịch nước lại được trao cho Đại tướng quân đội Lương Cường. Chưa đầy 2 năm, Việt Nam đã có đến 3 Chủ tịch nước. Vì sao Quốc hội Việt Nam lại thay Chủ tịch nước như thay áo như vậy? Tứ trụ thật sự được bầu chọn như thế nào? Hiểu được cơ chế này, bạn sẽ hiểu được một phần quan trọng của nền chính trị Việt Nam. Tứ trụ là cụm từ chỉ những người nắm giữ các chức danh Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng và Chủ tịch Quốc hội. Đây là 4 chức danh cao cấp nhất tại 4 nơi: Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội. Chức Tổng Bí thư vì là chức danh lãnh đạo cao cấp nhất của Đảng Cộng sản Việt Nam, đương nhiên sẽ do các đảng viên của đảng này bầu ra. Và chức danh còn lại được quy định rõ trong hiến pháp. Ngay sau mỗi kỳ bầu cử đại biểu Quốc hội, những đại biểu này sẽ bầu ra 3 người trong số họ để đảm nhận chức Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước và Chủ tịch Quốc hội. Tuy nhiên, trên thực tế, việc bầu chọn có đơn giản như vậy. Nếu chỉ làm đại biểu Quốc hội đơn thuần, bạn sẽ không có cơ hội được bầu vào tứ trụ. Để được bầu vào các chức danh này, trước hết bạn phải là thành viên của Bộ Chính trị. Ủy viên Bộ Chính trị do Ban chấp hành Trung ương Đảng bầu chọn trong số các ủy viên của Ban chấp hành. Hiện nay, Bộ Chính trị ngoài tứ trụ ra thì còn có Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 2 bí thư thành ủy của Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng. Đây là những chức danh quan trọng nhất của đất nước. Những đại biểu của Ban chấp hành Trung ương không được vào Bộ Chính trị sẽ đảm nhận những chức vụ ít quan trọng hơn từ Trung ương đến địa phương, với hy vọng sau này họ có thể đặt chân vào Bộ Chính trị. Hiến pháp năm 1946 của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và các bản hiến pháp của Việt Nam Xã hội Chủ nghĩa đều quy định Chủ tịch Chính phủ và sau này là Chủ tịch nước, Thủ tướng sẽ được bầu ra từ các thành viên của Quốc hội. Và từ đó đến nay, quy định này gần như không thay đổi. Tuy nhiên, các bản hiến pháp đều không quy định các chức danh lãnh đạo đất nước phải dành cho Ủy viên Bộ Chính trị. Vậy, việc bầu chọn này bắt đầu từ khi nào? Từ năm 1946 đến năm 1955, tức là thời kỳ kháng chiến chống Pháp hay chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa có 5 chính phủ lần lượt ra đời. Điều đặc biệt là những thành viên của các chính phủ này rất đa dạng, đến từ nhiều đảng phái khác nhau như Đảng Xã hội, Đảng Dân Chủ, Đảng Việt Cách hoặc phi đảng phái. Năm 1951, Đảng Cộng sản của Hồ Chí Minh còn đổi tên thành Đảng Lao động. Những điều này hàm ý rằng chính quyền miền Bắc không hoàn toàn là cộng sản, từ đó dễ dàng thu hút sự ủng hộ của người dân cho cuộc kháng chiến chống Pháp. Nhưng từ năm 1955, sau khi Pháp rút khỏi Đông Dương và Việt Nam bị chia cắt thành 2 đất nước, ở miền Bắc, các thành viên của Đảng Lao động, mà sau này là Đảng Cộng sản Việt Nam, bắt đầu chiếm giữ nhiều vị trí chủ chốt trong chính phủ, nhất là các ủy viên Bộ Chính trị và ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng. Chính phủ mở rộng năm 1955 có Hồ Chí Minh làm Chủ tịch Chính phủ, Thủ tướng là Phạm Văn Đồng, Võ Nguyên Giáp làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và Tổng Bí thư Đảng là Trường Chinh giữ chức Phó Thủ tướng. Năm 1960, Bộ Chính trị được bầu mới. Các thành viên Bộ Chính trị đã giữ các chức vụ cao cấp nhất trong chính quyền như Phạm Văn Đồng làm Thủ tướng Chính phủ, Hồ Chí Minh giữ chức Chủ tịch nước. 4 Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng được giao cho 4 ủy viên khác của Bộ Chính trị. Từ đó đến nay, tuy hiến pháp quy định Quốc hội sẽ bầu các chức danh lãnh đạo đất nước trong số các thành viên của mình, nhưng trên thực tế, các chức danh này luôn thuộc về các thành viên của Bộ Chính trị. Điều này ảnh hưởng như thế nào đến nền chính trị Việt Nam? Tại các nước dân chủ, bầu cử mang đến không khí sôi động, có khi rất căng thẳng. Các ứng viên sẽ nỗ lực hết mình để trình bày những vấn đề cần giải quyết, những dự định mà họ sẽ thực hiện nếu đắc cử. Người dân thông qua đó và biết được hướng đi tương lai của đất nước. Điều này ngược lại ở nước ta. Bầu cử tại Việt Nam diễn ra một cách êm đềm, không tác động nhiều đến công chúng. Hay nói cách khác, người dân nhìn nhận rằng việc ai được bầu vào Quốc hội không tác động đến tương lai của đất nước. Lý do là việc bầu chọn đại biểu Quốc hội Việt Nam đã được sắp xếp cơ cấu từ trước.
Việc sắp xếp này một phần nhằm đảm bảo tính đa dạng của Quốc hội như theo khu vực đại diện, người dân tộc thiểu số, phụ nữ, thanh niên, chức sắc tôn giáo. Một phần khác nhằm đảm bảo các ủy viên Bộ Chính trị phải đắc cử vào Quốc hội, để từ đó Quốc hội bầu họ làm Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước và Chủ tịch Quốc hội như quy định bởi Hiến pháp. Do đó, sau khi bầu xong đại biểu Quốc hội, bạn sẽ thấy những đại biểu này không thực hiện các chương trình tranh cử tại Quốc hội vào các chức danh như Thủ tướng, Chủ tịch nước hay Chủ tịch Quốc hội. Vì đơn giản rằng không có người tranh cử những vị trí này. Mỗi vị trí nghiễm nhiên thuộc về một thành viên của Bộ Chính trị đã được lựa chọn từ trước. Vì vậy, quyền lực của đại biểu Quốc hội trong việc quyết định ai là người lãnh đạo đất nước gần như bằng không. Không cần tranh cử, không cần vận động công chúng. Đó là cách tứ trụ Việt Nam được bầu ra. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa để xem những video mới nhất. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất của Luật Khoa về rất là nhiều các chủ đề khác nhau qua email. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.